10 tư duy làm giàu. Người giỏi lý thuyết không biết, người biết làm đã giàu. Bạn đã bao giờ nhìn thấy một cái lồng chim mở sẵn cửa và con chim bên trong vẫn không bay ra chưa? Không ai nhốt nó, chỉ là nó đã quen với việc bị nhốt và quen đến mức nó không còn nghĩ đến chuyện bay nữa. Nhiều người trong chúng ta sống giống như vậy, không phải vì thiếu cơ hội, không phải vì thiếu thông minh, mà vì chúng ta lớn lên với một bộ hướng dẫn sử dụng sai. Chúng ta được dạy cách ngoan, chứ không được dạy cách nghĩ, được huấn luyện để trả lời đúng, chứ không đặt câu hỏi mới. Và rồi, đến một lúc nào đó trong đời, ta nhận ra, biết nhiều không giúp ta giàu hơn, làm nhiều không khiến ta tự do hơn. Vì vấn đề không nằm ở nỗ lực, mà nằm ở tư duy. Nếu bạn cũng đang cảm thấy như một con chim đứng trước cửa mở, muốn bay nhưng chẳng biết bay đi đâu và bay bằng gì, thì video này là cơn gió dành cho bạn. Chúng ta sẽ cùng bẻ khóa 10 tư duy làm giàu nền tảng. Không phải kiểu làm giàu cấp tốc, mà là kiểu tư duy khiến bạn không thể nghèo trở lại. Và nếu có lúc nào đó bạn gật đầu trong suốt video, hãy để lại cho mình một like, một bình luận và đăng ký kênh bẻ khóa tư duy. Vì biết đâu, bạn vừa bước ra khỏi một cái lồng mà bạn không biết mình từng ở trong đó. Tư duy 1. Thức tỉnh đầu tiên. Đừng hỏi bạn giỏi gì, hãy hỏi thị trường cần gì. Hồi còn nhỏ, mỗi lần người lớn hỏi sau này con muốn làm gì, bạn trả lời sao? Bác sĩ, kỹ sư, ca sĩ, giáo viên. Không ai hỏi bạn rằng thị trường có đang cần những nghề đó không. Chúng ta lớn lên với một công thức nghe có vẻ hợp lý. Hãy giỏi một thứ, rồi thế giới sẽ đến tìm bạn. Vấn đề là, thế giới thì đang lo chính nó. Bạn có thể là người làm bánh ngon nhất xóm, nhưng nếu cả xóm đang ăn kiêng, bạn vẫn ế như thường. Tôi giỏi gì? Câu hỏi hay nhưng chưa đủ. Rất nhiều người trẻ bắt đầu với đam mê. Điều đó không sai. Nhưng nếu bạn bắt đầu sự nghiệp bằng câu hỏi tôi giỏi gì, bạn đang dùng cái la bàn xoay về chính mình. Mà để kiếm được tiền, bạn phải xoay về phía thị trường. Vì tiền nằm ở nhu cầu, chứ không nằm ở sở thích của bạn. Câu hỏi đúng là, thị trường đang đói gì mà tôi có thể nấu món đó giỏi nhất? Câu chuyện của Nhật và tiệm bánh ăn kiêng. Nhật, một bạn trẻ chí nét đam mê làm bánh từ thời còn học cấp 3. Sau khi tốt nghiệp đại học, Nhật mở một tiệm bánh nhỏ xinh, treo đầy quote như Baking is love made edible, hay tiệm này sinh ra từ bơ và giấc mơ. Nhưng giấc mơ thì không đủ sống. 3 tháng sau, Nhật ế bánh. Khách đến lẻ tẻ, đa phần là bạn bè đến ủng hộ rồi không quay lại. Cậu bắt đầu thấy chán nản, hoang mang. Chẳng lẽ mình không đủ đam mê sao? Cho đến một hôm, cậu đi tập gym để xả stress và để ý thấy huấn luyện viên cá nhân ăn bánh yến mạch tự làm mỗi buổi trưa. Hỏi ra mới biết, nhiều học viên ở đây đang tìm món ăn vặt ít đường, ít tinh bột, nhưng vẫn ngon và dễ mang theo. Đen bật, Nhật về, thử làm lại công thức cũ, thay bơ bằng hạnh nhân nghiền, thay đường bằng mật ong, bánh ngọt thành bánh đẹp. Tuần đầu, cậu tặng thử 10 hộp. Tuần sau, có 6 người đặt lại. Tháng thứ 3, Nhật ngưng bán bánh cute, chuyển sang bán bánh fit và doanh thu tăng gấp 5. Cậu kể lại, em vẫn làm bánh, nhưng giờ em làm vì dạ dày của người ta, không phải trái tim của em. Phân tích, đam mê là lửa, nhưng thị trường mới là củi. Bạn có thể đam mê hội họa, may vá, cắt tóc, chơi cờ. Nhưng nếu bạn muốn kiếm tiền từ nó, bạn phải trả lời được câu hỏi. Ai đang cần nó? Họ sẵn sàng trả bao nhiêu? Và bạn có thể làm tốt hơn người khác không? Đam mê là nguồn lửa, nhưng nếu không có củi, lửa sẽ tắt. Và củi chính là nhu cầu của thị trường. Bạn có thể yêu thích làm nước hoa thủ công, nhưng nếu bán ở nơi không ai xài nước hoa, đó không phải là thị trường. Bạn có thể thích viết truyện dài, nhưng nếu không có ai đọc, bạn chỉ đang độc thoại. Bài học, bắt đầu từ nhu cầu rồi học cách yêu công việc sau. Rất nhiều người lầm tưởng rằng phải yêu một thứ thật say mê rồi mới giỏi nó, nhưng thực tế ngược lại. Bạn có thể yêu một việc sau khi thấy mình làm nó giỏi, có giá trị, sẵn và kiếm ra tiền. Cũng giống như ăn cơm vậy. Bạn không cần yêu từng hạt gạo. Bạn chỉ cần biết rằng ăn vào thì no và nấu được nó tốt là sống được. Hãy nhớ, đừng bán thứ bạn thích làm. Hãy làm thật tốt thứ người khác đang cần, rồi bạn sẽ bắt đầu thích làm nó. Gợi ý hành động. Làm bài tập thị trường. Nếu bạn đang bối rối, tôi nên bắt đầu từ đâu? Đây là một bài tập nhỏ. Lấy giấy ra chia làm 3 cột. Tôi biết làm gì? Người khác thường nhờ tôi làm gì? Thị trường đang cần gì? Tìm điểm giao nhau. Không cần cao siêu, chỉ cần thiết thực. Ví dụ, bạn biết cắt video thì bạn bè hay nhờ chỉnh clip kỷ yếu và TikTok đang thiếu người dựng video nói chuyện có phụ đề thì đó là cơ hội. Một ví dụ khác từ chính người xem của kênh.
Một bạn khán giả tên Quỳnh từng nhắn cho tụi mình. Em thích chăm sóc cây, từng mở shop cây cảnh nhưng vắng hoe. Sau khi coi video bắt đầu từ nhu cầu, em thử bán gói dưỡng cây tại nhà cho người bận. Chỉ cần 15 phút mỗi tuần đến tưới, bón, chỉnh tán, thay chậu nếu cần. Giờ em có 18 khách cố định, thu nhập còn hơn bán cây. Chúng tôi không biết bạn Quỳnh từng học giỏi hay không, nhưng bạn ấy nghĩ đúng và hành động đúng. Vậy là đủ. Tất nhiên, không phải ai cũng may mắn tìm thấy nhu cầu trùng khớp với năng lực cá nhân ngay từ đầu. Và không phải ai cũng đủ sức vừa nghĩ, vừa làm, vừa lo sản phẩm, vừa xử lý đơn, vừa chăm khách một mình. Bởi vì bạn có thể giỏi, nhưng nếu ôm hết, bạn sẽ kiệt sức. Muốn đi xa hơn, bạn phải học một điều quan trọng nữa. Người thành công không đi một mình. Họ biết liên kết, mượn lực và xây dựng những liên minh tự do. Và đó chính là điều chúng ta sẽ cùng khám phá trong phần tiếp theo. Tư duy 2, làm một mình là sinh tồn, làm cùng người khác là phát triển. Có một giai đoạn trong đời mà ai cũng từng trải qua. Giai đoạn tôi tự làm hết cho chắc. Từ viết content, chỉnh ảnh, trả lời khách, gói hàng, giao hàng, đến việc dọn dẹp nhà cửa, nấu cơm, bơm xe, đổ rác. Chúng ta lớn lên với niềm tin, tự làm là tự chủ, nhờ vả là yếu đuối. Ai làm được một mình, người đó mới giỏi. Rồi một ngày ta phát hiện, giỏi cách mấy cũng vẫn chỉ có 24 giờ mỗi ngày. Và khi làm tất cả, thì ta mất tất cả sức để làm điều mình giỏi nhất. Chào mừng bạn đến với Bẫy Người Giỏi. Đây là một cái bẫy tinh tế. Người càng có năng lực, càng dễ mắc phải. Bạn nghĩ, mình biết quay video, thôi tự quay luôn. Chỉnh màu cũng không khó, mình học sơ sơ là được. Đăng bài Facebook, chạy ads, trả lời inbox thôi, làm luôn cho gọn. Rồi đến khi ngồi trước đống công việc, bạn thở dài. Sao tôi bận hoài mà chẳng thấy tiến bộ? Bởi vì làm tất cả không đồng nghĩa với phát triển. Nó chỉ đảm bảo bạn không chết đói, chứ không đảm bảo bạn đi xa. Câu chuyện của anh Phúc từ thợ chụp ảnh đến studio di động. Phúc là một người chụp ảnh cưới tự do ở Đà Lạt. Ban đầu, anh chỉ chụp ảnh, không thuê ai, không hợp tác với ai. Mỗi lần có khách, anh phải xoay đủ thứ, từ make-up, thuê váy, book xe, dựng hậu kỳ. Vất vả, nhưng thu nhập không ổn định. Càng nhận nhiều, càng đuối sức, thậm chí có thời gian phải từ chối đơn vì quá tải. Rồi một hôm, anh gặp một chị thợ trang điểm trong một buổi chụp chung. Anh thử đề xuất, hay là chị làm luôn make-up cho team em? Em đứng tên, chia phần trăm. Chị đồng ý. Tiếp theo, anh tìm một tiệm áo cưới nhỏ, cho em gửi album mẫu, mỗi đơn em chia hoa hồng. Rồi anh gọi một bạn quay phim freelance, một người lái xe hoa quen. Từng người một, ghép lại thành một liên minh mini. 6 tháng sau, Phúc không còn là một anh thợ chụp lẻ loi nữa. Anh trở thành người đầu mối của một studio cưới di động, hoạt động theo dạng cộng tác, không mặt bằng, không gánh nặng, nhưng vận hành gọn ghẽ. Khách chỉ cần chọn gói, mọi thứ đã có một đội vô hình đứng sau. Phân tích, muốn phát triển phải biết mượn lực. Bạn có thể là cánh buồm giỏi nhất, nhưng để ra khơi, bạn cần một con thuyền. Mà thuyền không chỉ có buồm, phải có người lái, người chèo, người định hướng, cũng như trong công việc. Bạn có thể giỏi viết, nhưng cần người chỉnh sửa. Bạn giỏi giảng dạy, nhưng cần người quảng bá. Bạn có ý tưởng tốt, nhưng cần người biến nó thành hệ thống. Người đi xa không phải người làm giỏi nhất, mà là người biết gắn kết giỏi nhất. Phá vỡ tư duy tự làm mới an tâm. Rất nhiều người Việt làm tự do mắc kẹt vì một niềm tin. Người khác làm không tốt bằng mình, thuê người thì tốn tiền, dạy người khác thì phiền phức. Nhưng nếu bạn cứ ôm hết, bạn đang tự biến mình thành cái cổ trai của chính mình. Bạn giới hạn tốc độ phát triển chỉ trong công suất cá nhân, trong khi thế giới thật vận hành bằng công suất cộng hưởng. Và nghịch lý là, càng giỏi mà ôm việc một mình, bạn càng dễ kiệt sức sớm hơn người thường. Gợi ý hành động. Bắt đầu xây liên minh mini cho chính bạn. Không cần tuyển người, không cần văn phòng. Chỉ cần bắt đầu hợp tác đúng người, chia đúng phần. Một vài ví dụ đơn giản. Bạn bán khóa học có thể mời một bạn hỗ trợ kỹ thuật nhận phần trăm doanh thu. Bạn làm dịch vụ chăm sóc thú cưng có thể liên kết với cửa hàng bán thức ăn, mỗi đơn chia lại hoa hồng. Bạn bán sản phẩm handmade thì có thể thuê bạn sinh viên đóng gói, bạn khác giao hàng, tính theo lượt. Bạn không cần 5 người giỏi toàn diện, bạn chỉ cần 5 người vừa đủ giỏi, đúng lúc, đúng chỗ. Bài học làm một mình là để tồn tại, làm cùng người khác là để sống khỏe. Chẳng có ai thành công mà cô độc cả. Ngay cả những cái tên lớn như Elon Musk, Steve Jobs hay những startup Việt nổi tiếng, họ đều có đội ngũ phía sau. Khác biệt là, người làm nhỏ thì giấu đội, người làm lớn thì xây đội.
Bạn không cần trở thành doanh nghiệp để vận hành theo tư duy doanh nghiệp. Chỉ cần bắt đầu từ việc dám chia việc, chia phần và chia trách nhiệm. Tất nhiên, xây đội ngũ không phải là giải pháp duy nhất, bởi vì dù bạn có một đội 10 người mà 10 người đó đều làm những việc chẳng sinh ra kết quả gì thì vẫn mệt như thường. Vấn đề không chỉ là làm với ai mà còn là làm cái gì và có đáng để làm không? Vì thế, ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng khám phá một tư duy quan trọng không kém, không làm cho nhiều mà làm cho đúng. Hay nói cách khác, làm ít nhưng chúng. Tư duy 3, làm ít nhưng chúng, đừng bận rộn cho vui. Có một căn bệnh thời đại không nằm trong danh mục y tế nhưng lại lây lan cực nhanh. Tên nó là nghiện bận rộn. Bạn có thể đã từng mắc lịch Google kín đặc, deadline chồng chéo, trả lời tin nhắn khi đang ăn cơm, làm việc đến nửa đêm rồi than mệt ghê mà vẫn chưa xong. Nghe có vẻ đắt show, đa nhiệm, quản lý thời gian tốt. Nhưng đến cuối tháng, ví vẫn mỏng, đầu vẫn rối. Bởi vì bạn không thiếu năng lượng, bạn chỉ đang phân phối nó sai chỗ. Bận không đồng nghĩa với hiệu quả. Chúng ta lớn lên trong một hệ thống khen ngợi sự siêng năng. Chép bài đầy vở thì được gọi là gương mẫu. Đi học đều thì được cộng điểm. Luôn bận rộn thì được cho là chăm. Rồi lớn lên, ta mang theo niềm tin đó vào công việc. Càng làm nhiều thì càng tiến xa. Càng bận thì càng quan trọng. Nhưng sự thật là, có những người làm ít hơn bạn 10 lần mà thu nhập lại gấp 10 lần. Không phải vì họ siêu nhân, mà vì họ chọn đúng việc để làm. Câu chuyện của chị Thanh từ tung lưới thành bắn tỉa. Chị Thanh, một người bán hàng handmade online, từng rơi vào tình trạng quen thuộc, mỗi ngày livestream giới thiệu gần 50 sản phẩm, khách thì hỏi loanh quanh, đơn thì lẻ tẻ. Sản phẩm tồn kho thì ngày càng nhiều. Chị quay cuồng cả ngày với livestream, đóng hàng, đối soát, trả lời inbox. Rất bận nhưng doanh thu lẹt đẹt, lời lãi chẳng đáng bao nhiêu. Cho đến một hôm, trong một lớp học marketing online, chị nghe được một câu. Bạn không cần bán tất cả mọi thứ, bạn chỉ cần bán đúng cái đang bán chạy và bán nó thật giỏi. Chị ngồi lại, mở file Excel doanh thu, kiểm tra số liệu và phát hiện chỉ có 6 sản phẩm tạo ra 70% doanh thu, còn lại hơn 40 sản phẩm khác chỉ làm mỏi miệng và tốn chỗ. Vậy là chị quyết định cắt giảm danh mục, chỉ giữ lại 5 đến 7 sản phẩm bestseller và làm thật sâu nội dung cho từng cái. Hướng dẫn dùng chi tiết, feedback thật từ khách, ưu đãi riêng từng món, mini game theo từng sản phẩm. Chị cũng cài chatbot mẫu để tự động hóa trả lời tin nhắn. Thời gian livestream rút xuống còn 30 phút mỗi ngày, nhưng đều đặn chuyên sâu. Kết quả, sau 2 tháng, doanh số tăng gấp 4 lần. Không còn tung lưới bắt cá, chị đã trở thành tay bắn tỉa trong bán hàng. Nguyên lý 80/20. Ít thôi nhưng đúng chỗ. Trong kinh tế, có một nguyên lý mang tên Pareto, hay còn gọi là quy tắc 80/20. Nghĩa là 20% khách hàng tạo ra 80% doanh thu, 20% công việc mang lại 80% kết quả, và 80% thời gian của bạn đang bị tiêu tốn bởi những thứ không hiệu quả. Vấn đề là, nếu bạn không ngồi lại và chọn lọc, bạn sẽ mãi chạy trong guồng quay của những thứ bận nhưng không ra tiền. Phân tích, làm việc sâu thay vì làm việc nhiều. Làm việc sâu còn gọi là deep work là khái niệm mà nhiều người thành công áp dụng. Nó không phải làm nhiều giờ, mà là làm đúng việc. Trong trạng thái tập trung cao độ, với mục tiêu rõ ràng. Thay vì làm 10 việc cùng lúc, họ chọn một việc, làm tới nơi tới chốn và giao phần còn lại. Thành công không dành cho người bận rộn nhất. Thành công dành cho người biết rõ mình đang bận vì cái gì. Gợi ý hành động, làm bài lọc nhiễu. Đây là một bài tập đơn giản nhưng cực kỳ giá trị. Viết ra 10 việc bạn làm thường xuyên trong công việc hoặc kinh doanh, gắn giá trị thu nhập hoặc hiệu quả mỗi việc mang lại. Chọn ra 2 việc mang lại 80% kết quả. Tăng thời gian cho 2 việc đó. Tối giản hoặc giao bớt phần còn lại. Ví dụ, nếu bạn phát hiện video review sản phẩm là thứ tạo ra đơn hàng nhiều nhất, hãy làm nhiều hơn. Còn các bài chào buổi sáng, like dạo cho vui, nên bớt lại. Bài học, đừng bận rộn cho vui, hãy bận vì có mục tiêu. Bận rộn có thể khiến bạn thấy mình quan trọng, nhưng hiệu quả mới khiến kết quả của bạn quan trọng. Bạn có thể livestream 2 tiếng mỗi tối, hoặc chỉ 30 phút mỗi ngày, nhưng đánh trúng nhu cầu thật của khách. Bạn có thể chạy 10 chiến dịch marketing, hoặc chỉ cần một chiến dịch đúng insight là đủ bùng nổ. Bạn có thể mỏi mệt với 50 đầu việc mỗi tuần, hoặc chọn 5 đầu việc có sức bật và tập trung toàn lực. Nhớ nhé, thành công không đòi bạn làm nhiều hơn người khác,
Chỉ cần bạn làm thông minh hơn chính mình hôm qua. Giả sử bạn đã chọn được việc trúng, không còn lan man, không còn bận vì bận, bạn tối ưu được công sức, tạo ra thu nhập tốt hơn. Vậy bước kế tiếp là gì? Nhiều người nghĩ giữ tiền cẩn thận là xong, nhưng sự thật lại phũ hơn chút. Tiền không nên nằm yên. Tiền cũng giống như nước, nếu không chảy thì sẽ bốc mùi. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ cùng mở khóa một tư duy rất quan trọng, làm cho tiền tự làm việc. Không cần giàu có mới đầu tư, không cần quỹ lớn mới xoay vòng. Chỉ cần hiểu đúng cách để tiền sinh ra tiền. Tư duy 4, dòng tiền là dòng sống, đừng để tiền nằm yên mà nghèo dần. Hồi nhỏ, chúng ta được dạy rằng, biết tiết kiệm là tốt, thế là ai cũng từng có một con heo đất. Mỗi lần bỏ vào 2.000 hay 5.000 đồng là thấy tự hào, thấy mình sắp thành người giàu có nhất lớp. Rồi lớn lên, có người nâng cấp từ heo đất sang sổ tiết kiệm, từ sổ tiết kiệm sang vàng, rồi từ vàng sang để yên cho chắc. Tiếc là để yên không còn chắc như trước nữa. Vì ngoài đời, có một thứ hoạt động rất chăm chỉ, đó là lạm phát. Khi tiền nằm im, nó không ngủ yên, nó teo lại. Hãy tưởng tượng, bạn để 10 triệu trong két, không tiêu, không đụng đến. Một năm sau, nhìn lại, vẫn là 10 triệu. Nhưng khi ra chợ mọi thứ đều tăng giá. Cảm giác giống như bạn đang giữ khư khư một cục băng trong tay và cứ nhìn nó chảy dần mỗi ngày một ít. Tiền không biết buồn, nhưng nếu bạn giữ nó quá kỹ, nó sẽ buồn chán đến mức rủ nhau mất giá. Câu chuyện của anh Hào, dòng tiền biết chảy. Hào là một anh nhân viên IT làm việc tại Sài Gòn. Lương 16 triệu mỗi tháng, chi tiêu tiết kiệm nên sau vài năm anh tích lũy được 200 triệu. Bạn bè bảo anh gửi tiết kiệm, bố mẹ bảo mua vàng. Anh thì chưa vội. Anh làm điều mà dân IT hay làm, ngồi quan sát và tìm bug. Một ngày nọ, khi lướt Facebook Marketplace, anh thấy một chị bán bánh mì đăng tin. Cần người góp vốn quay vòng hàng tồn, chia lợi nhuận theo tuần. Ban đầu anh tưởng lừa đảo, nhưng rồi anh quyết định gặp thử. Chị ấy bán hàng thật, có lượng khách ổn định, nhưng thiếu vốn để mua nguyên liệu với số lượng lớn nên cần người bơm vốn ngắn hạn. Hào đề xuất, tôi góp vốn nhập hàng. Chị bán, lời chia đôi, nhưng tôi sẽ kiểm đơn và số lượng để minh bạch. Lô đầu tiên 10 triệu, sau 7 ngày lời 2 triệu. Không tệ, không rủi ro lớn, không mất nhiều công. Từ đó, anh mở rộng hợp tác thêm với 2 người bán khác. Anh không cần mở shop, không cần quản lý nhân sự. Anh chỉ làm đúng một việc, cho dòng tiền chảy và quay về. Sau 6 tháng, từ 200 triệu ban đầu, anh tạo được dòng thu nhập thụ động gần 20 triệu mỗi tháng. Và điều anh rút ra là giữ tiền là để sống sót. Làm cho tiền lưu thông mới là cách để đi xa. Phân tích, tiền nên là một công cụ, không phải vật lưu niệm. Tiền mà không luân chuyển là tiền chết. Giống như nước nếu bị tù đọng sẽ bốc mùi. Còn nếu bạn biết điều hướng đúng, dòng tiền sẽ thành nguồn sống tài chính. Hãy nhìn những người giàu. Họ không giữ tiền cho vui. Họ để tiền đi làm thay họ. Có thể là góp vốn vào một cửa hàng, đầu tư cho một hệ thống chạy quảng cáo, mua kiến thức, công cụ hoặc mối quan hệ để tăng năng lực kiếm tiền. Mỗi đồng tiền là một chiến binh. Nhiệm vụ của bạn là cho nó ra trận đúng chỗ, đúng lúc. Phân biệt người cầm tiền vì sợ mất và người dùng tiền để sinh lời. Nhiều người giữ tiền vì sợ mất. Thấy đầu tư là mạo hiểm, thấy kinh doanh là rủi ro. Nhưng nếu bạn để tiền nằm yên suốt 3 năm và lạm phát mỗi năm 5%, bạn đã mất gần 15% sức mua mà không hề hay biết. An toàn tuyệt đối, không hề sinh lời. Không sinh lời nghĩa là âm thầm mất tiền. Vì vậy, người hiểu tài chính không hỏi, tôi giữ được bao lâu? Họ hỏi, nếu đầu tư 10 triệu này, tôi có thể tạo ra bao nhiêu, trong bao nhiêu ngày, với mức rủi ro bao nhiêu? Gợi ý hành động, làm dòng tiền chảy từ nhỏ đến vừa. Bạn không cần làm điều gì to tát. Dưới đây là vài hình thức xoay vòng dòng tiền nhỏ, dễ bắt đầu. Góp vốn ngắn hạn, hợp tác với người bán hàng thật, có sẵn đầu ra, thiếu vốn quay vòng. Góp theo lô nhỏ như 5 đến 10 triệu, kiểm soát bằng cam kết rõ ràng. Đầu tư học tập sinh lời, dùng 1 đến 2 triệu mua một khóa học thực chiến như quay video, chạy ads, AI content, TikTok, áp dụng để tăng thu nhập cốt lõi. Mua công cụ tiết kiệm thời gian, phần mềm quản lý đơn hàng, chatbot hay công cụ edit video nhanh. Nếu nó giúp bạn tăng năng suất thì là một đầu tư tốt. Tham gia mô hình P2P nhỏ lẻ. Một vài cộng đồng uy tín đang thử nghiệm các mô hình chia vốn lợi nhuận nhỏ như 5 đến 20 triệu mỗi lượt, có kiểm soát hợp đồng và bảo chứng. Bài học, tiền giỏi nhất khi nó không nằm trong ví. Bạn không cần là đại gia để điều khiển dòng tiền. Bạn chỉ cần hiểu.
Tiền không nên để dành cho có, mà nên để dành để làm việc. Mỗi đồng có thể biến thành một người lính, miễn là bạn đừng nhốt nó trong kho, mà hãy cho nó đi làm, để rồi nó quay về mang theo anh em của nó. Giả sử bạn đã biết làm tiền chảy đúng hướng, bạn bắt đầu có thêm dòng thu nhập, có thêm vốn xoay vòng. Nhưng rồi, một vấn đề khác xuất hiện. Bạn vẫn làm việc quá nhiều, quá tay, quá mệt. Vì tiền không chỉ cần luân chuyển, công sức của bạn cũng cần đòn bẩy. Bạn không thể cứ dùng tay mãi để đổi từng đồng. Trong khi có người dùng 1 giờ để tạo ra hệ thống kiếm tiền cả tháng. Và đó chính là điều chúng ta sẽ bóc tách ở phần tiếp theo. Đòn bẩy, bí quyết làm ít hơn nhưng sinh nhiều hơn. Tư duy 5, làm mãi không giàu vì không biết dùng đòn bẩy. Có một câu chuyện tưởng đùa nhưng thật. 2 người cùng bán cà phê. Một người tự làm hết, từ pha chế đến dọn ly, rửa cốc, chạy bàn. Người còn lại không có quán, không có nhân viên, chỉ có một file PDF tên là Cách mở quán cà phê không cần quán và bán khóa học online. Và đoán xem ai kiếm nhiều hơn. Vâng, người thứ hai. Bởi vì người đó không làm bằng tay, người đó làm bằng đòn bẩy. Không phải bạn lười, mà bạn đang vác tay thay vì vặn cần cẩu. Chúng ta thường nghĩ, muốn vượt lên phải chăm hơn người khác, muốn thành công phải làm nhiều hơn người khác, muốn kiếm nhiều hơn thì phải cày hơn. Nghe hợp lý. Và đúng một phần. Nhưng nếu chăm chỉ là chìa khóa duy nhất, thì những người lao động chân tay, chạy xe, khuân vác đã là triệu phú hết rồi. Người giàu chọn cách khác. Họ không tìm cách làm nhiều hơn. Họ tìm cách làm ít hơn nhưng hiệu quả hơn. Bằng cách dùng đòn bẩy. Đòn bẩy là gì? Là cách để bạn nhân bản kết quả mà không cần nhân đôi nỗ lực. Có 4 loại đòn bẩy phổ biến. Đòn bẩy con người. Bạn không làm tất cả, bạn giao đúng người, đúng việc. Đòn bẩy vốn. Không chỉ dùng tiền của mình, bạn biết dùng tiền người khác để tạo giá trị. Đòn bẩy công nghệ. Bạn không làm thủ công, bạn tự động hóa bằng phần mềm, công cụ, AI. Đòn bẩy thương hiệu. Bạn không cần đi gõ cửa từng người, tên tuổi của bạn sẽ tự kéo khách tới. Câu chuyện của cô Lan, từ bán ăn vặt sang thu nhập gấp đôi mà không tăng thời gian. Cô Lan là một bà mẹ đơn thân, bán đồ ăn vặt online từ năm 2020. Ban đầu cô tự làm hết, từ sấy mít, rim mi, đóng túi, dán nhãn, trả lời tin nhắn. Mỗi đơn bán được 50 đến 70 nghìn. Một ngày cố lắm được 15 đến 20 đơn. Làm tay chân liên tục từ sáng đến khuya, tháng nào cũng chỉ đủ xoay sở. Rồi một hôm, tình cờ cô xem được một video dạy vẽ online có hơn 100.000 lượt xem. Cô nghĩ, người ta biết vẽ thì quay video dạy vẽ. Mình khéo tay, sao không dạy cách làm đồ ăn vặt? Vậy là mỗi tối, sau khi con ngủ, cô đặt điện thoại quay cảnh mình làm. Không cầu kỳ, chỉ cần rõ tay, thao tác mạch lạc. Cô bắt đầu đăng clip lên Facebook cá nhân và TikTok. Ban đầu chẳng ai xem, nhưng sau vài clip có người bình luận. Cô có dạy bài bản không ạ? Có khóa học không? Thế là cô học cách làm khóa học mini. Dùng slide hướng dẫn, quay thêm video rõ từng công đoạn, đóng gói lại, bán với giá 150.000 mỗi khóa. Mỗi ngày, chỉ cần 3 người mua đã bằng thu nhập bán 15 gói đồ ăn vặt. Chưa kể cô không cần làm lại lần thứ hai. Sau 3 tháng, thu nhập từ khóa học chiếm 80% tổng doanh thu. Cô thuê bạn sinh viên trả lời inbox, dạy bạn ấy quay video giúp. Vẫn là cô Lan, nhưng giờ cô đã biết dùng đòn bẩy công nghệ pass con người để tạo giá trị. Phân tích, làm một mình là giới hạn, dùng đòn bẩy là mở khóa. Nếu bạn đang thấy mình làm mãi mà vẫn đứng yên, hãy tự hỏi, bạn đang dùng tay hay đang dùng đòn? Một người livestream mỗi ngày 4 tiếng chỉ kiếm được khi đang online. Một người quay sẵn video gắn vào hệ thống tự động bán hàng có thể ngủ mà tiền vẫn về. Một người đầu tư bằng vốn cá nhân rất giới hạn. Một người biết huy động vốn, chia lợi nhuận, tận dụng cộng đồng có thể tăng quy mô gấp 10. Không phải bạn chưa đủ chăm chỉ, mà là bạn đang làm việc quá chăm trong khi có những người làm thông minh hơn. Gợi ý hành động. 3 đòn bẩy bạn có thể dùng ngay. Video and nội dung số. Dù bạn dạy gì, nếu quay lại được, bạn có thể bán lại không giới hạn. Học cách quay đơn giản, nói rõ ràng là bạn đã có sản phẩm số đầu tiên. AI and công cụ miễn phí, dùng ChatGPT viết nội dung, Canva làm hình, Notion quản lý việc. Đòn bẩy công nghệ đang miễn phí cho ai biết dùng. Cộng tác viên mỗi nhóm nhỏ, nếu bạn bán sản phẩm, hãy tạo mẫu nhờ người quen chia sẻ, chia hoa hồng nhẹ. Dần dần hình thành một thống mini giúp bạn mở rộng. Bài học. Đòn bẩy không phải là gian lận, đó là tư duy khôn ngoan. Không ai leo lên tầng 50 bằng cầu thang bộ nếu có thang máy. Không ai khuân từng viên gạch nếu có cần cẩu.
Người thành công không vác sức ra đổi từng đồng. Họ tạo hệ thống để từng đồng quay lại mà họ không phải trả giá bằng sức khỏe. Làm ít, không phải lười. Làm ít mà tạo nhiều giá trị, đó mới là tư duy người kiếm tiền bền vững. Làm nhiều cũng tốt, dùng đòn cũng tốt, nhưng làm ra tiền một lần rồi thôi thì vẫn chưa đủ. Giả sử bạn đã biết tối ưu sức, biết quay video, biết cộng tác, biết dùng phần mềm. Bạn đã làm ra sản phẩm, có dòng thu nhập, thấy kết quả bắt đầu tăng. Nhưng câu hỏi tiếp theo là, thu nhập đó có đều không? Có lặp lại không? Có tự động hóa được không? Vì nếu bạn vẫn phải bắt đầu lại từ đầu mỗi tháng, thì bạn vẫn đang đi săn, chứ chưa thực sự gieo trồng. Và đó chính là tư duy tiếp theo chúng ta cần khám phá. Tư duy hệ thống để có thu nhập không chỉ rực rỡ một thời, mà lặp lại cả đời. Tư duy 6. Làm ăn theo kiểu đi săn sẽ mãi mỏi, hãy học làm người gieo trồng. Có một hình ảnh khá quen trong đời sống của người làm tự do. Thức dậy, mở điện thoại, tìm khách. Chốt đơn xong, vui 5 phút rồi lại bắt đầu vòng mới. Hôm nay kiếm khách ở đâu? Bạn vừa săn xong một bữa ăn, nhưng ngày mai lại đói. Đó chính là kiểu đi săn. Ngắn hạn có thể sống, dài hạn mệt rã rời. Đi săn là lối sống vắt kiệt năng lượng. Hãy nhìn lại một người bán hàng livestream mỗi ngày. Chốt đơn giỏi, năng lượng cao, khách ồ ạt, nhưng chỉ cần ốm một hôm là doanh thu tụt dốc. Hoặc một freelancer giỏi nhận job theo dự án. Mỗi tháng phải chạy khắp nơi tìm hợp đồng. Có việc thì bận muốn khóc, không có thì lặng như tờ. Người đi săn phụ thuộc hoàn toàn vào hôm nay có mồi hay không. Họ không được nghỉ, không được bệnh, không dám dừng lại, vì nếu dừng là không có thu nhập. Còn người gieo trồng thì sao? Họ nghĩ khác, họ xây khác, họ biết rằng trồng một hạt hôm nay chưa ăn được ngay, nhưng rồi nó sẽ mọc, sẽ ra hoa, sẽ kết trái và sẽ thu hoạch nhiều lần. Câu chuyện của anh Trường từ dạy offline đến hệ thống online bền vững. Anh Trường từng là giáo viên IELTS dạy tại trung tâm. Mỗi tuần 20 buổi, lịch kín mít, thu nhập khá. Nhưng rất theo ngày, nghĩa là hôm nay dạy thì có tiền, nghỉ dạy là nghỉ thu nhập. Sau 2 năm cày liên tục, anh nhận ra mình đang chạy vòng lặp. Soạn bài, giảng bài hết giờ, soạn tiếp. Không có tích lũy, không có hệ thống, không có tự do. Thế là anh quyết định thử một điều mới. Quay lại toàn bộ bài giảng thành video. Từng chuyên đề, phát âm, ngữ pháp, từ vựng, luyện đề. Anh dùng Canva làm slide, thuê sinh viên quay phim, chia nhỏ bài học. Sau đó, chia khóa học thành các phần. Cơ bản, nâng cao, luyện thi. Anh bán online qua hệ thống affiliate. Những người học cũ chia sẻ giúp, mỗi người đăng link được chia phần trăm. Kết quả, khóa đầu có 50 học viên, khóa sau có 500. Hiện tại, anh có hơn 1.000 học viên mỗi khóa, dù anh không cần dạy lại từng buổi. Anh Trường chuyển từ đi săn từng tiết dạy sang gieo trồng một hệ thống vận hành tự động. Phân tích, khác biệt giữa săn và trồng là tính lặp lại. Người đi săn phải tự mình làm ra kết quả mỗi lần, không làm là không có ăn, không có gì tích lũy lại. Người gieo trồng gieo một lần nhưng thu nhiều lần. Có hệ thống chăm sóc, tự phát triển, tạo được thu nhập lặp lại, đều đặn và đỡ áp lực hơn. Tư duy hệ thống, làm một lần, hưởng dài lâu. Tư duy hệ thống không phải là cái gì to tát. Nó chỉ đơn giản là biến việc lặp lại thành tự động, biến kỹ năng thành sản phẩm, biến khách hàng thành cộng đồng. Ví dụ, bạn là người dạy yoga, đừng chỉ nhận lớp cá nhân. Hãy quay chuỗi video bài tập theo tuần, bán gói. Bạn làm đồ handmade, đừng chỉ bán từng món. Hãy làm combo, đăng ký theo tháng hoặc tạo khóa học mini cho người muốn học nghề. Bạn làm dịch vụ thiết kế, hãy tạo bộ mẫu theo ngành, bán như template, khách mua xong tự chỉnh. Gợi ý hành động, 3 cách gieo trồng thu nhập lặp lại. Xây sản phẩm có thể bán lại nhiều lần. Sách điện tử, khóa học, template, video, hướng dẫn, gói dịch vụ định kỳ, bất kỳ thứ gì làm một lần, bán nhiều lần. Tạo cộng đồng nhỏ để giữ chân khách cũ. Nhóm Facebook, Telegram, Zalo, nơi bạn không cần bán hàng mỗi ngày mà vẫn duy trì kết nối và giá trị. Tối ưu quy trình để giải phóng thời gian. Cài chatbot, dùng phần mềm quản lý đơn hàng, hệ thống hóa nội dung, càng ít thao tác thủ công, bạn càng có thời gian để gieo hạt. Bài học: làm kinh doanh như người nông dân, chậm mà chắc. Người nông dân không gặt ngay trong tuần đầu, họ gieo, chăm, đợi và gặt. Và họ không chỉ gặt một lần, họ tái gieo, mở rộng, nhân giống. Bạn cũng vậy, đừng chỉ sống bằng việc săn đơn từng ngày. Hãy nghĩ cách tạo ra hệ thống để mỗi việc bạn làm hôm nay có thể trả lương cho bạn trong nhiều năm tới. Bởi vì giàu không phải là kiếm được một cục to. Giàu là khi tiền cứ đều đều chảy về, ngay cả khi bạn nghỉ ngơi. Có hệ thống rồi thì phải có giá trị thật.
Đến đây, bạn đã hiểu sức mạnh của việc trồng trọt thay vì đi săn. Bạn đã biết quay video, xây cộng đồng, tạo sản phẩm có thể bán lặp lại. Nhưng có một điều cần lưu ý. Nếu sản phẩm của bạn không có giá trị thực sự, thì hệ thống cũng vô dụng. Khách có thể mua lần đầu nhưng sẽ không quay lại. Họ có thể share bài nhưng không giới thiệu ai. Vì thế, bước tiếp theo là câu hỏi cốt lõi, bạn đang tạo ra giá trị gì và ai thật sự cần điều đó? Đó chính là tư duy tiếp theo. Không học để biết nhiều mà học để tạo ra giá trị thật. Tư duy 7. Tạo ra giá trị mới chứ không chỉ biết nhiều. Bạn từng nghe câu này chưa? Thị trường không trả tiền cho bạn vì bạn biết gì. Nó trả tiền vì bạn làm được gì và giúp được ai. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng lại chạm trúng điểm mù của rất nhiều người. Vì suốt 12 năm phổ thông rồi thêm 4 năm đại học, chúng ta được rèn để thuộc lòng kiến thức, ghi nhớ công thức và đạt điểm cao. Không ai dạy ta rằng điểm số không mang theo ra chợ. Trường học dạy bạn trả bài, thị trường đòi bạn giải quyết. Bạn có thể tốt nghiệp loại giỏi ngành kỹ thuật, nhưng nếu không biết xử lý tình huống thực tế ngoài công trình, bạn vẫn bị thay thế. Bạn có thể giỏi lý thuyết marketing, nhưng nếu không biết khách thật sự cần gì, bạn vẫn không bán nổi một đơn hàng. Bạn có thể học thuộc lòng mọi công thức kinh doanh, nhưng nếu không tạo ra giải pháp cụ thể cho một vấn đề cụ thể, thì bạn vẫn đang đứng bên lề. Bởi vì thị trường không quan tâm bạn đứng thứ mấy trong lớp, nó chỉ quan tâm bạn giải quyết được gì và làm tốt đến mức nào. Câu chuyện của Huy, từ sinh viên bỏ học đến người bảo trì máy hút bụi nổi tiếng. Huy quê ở Vĩnh Long, từng học ngành cơ khí điện lạnh ở một trường cao đẳng. Sau 1 năm rưỡi, cậu bỏ học. Lý do rất thật. Em thấy học toàn lý thuyết mà thực hành thì ít. Nhà thì khó khăn. Em muốn đi học nghề luôn để kiếm tiền. Huy đăng ký khóa sửa đồ gia dụng 6 tháng. Ra nghề, ban đầu chỉ sửa quạt, máy bơm, máy lạnh. Nhưng rồi, trong một lần sửa nhà cho khách quen, anh phát hiện chiếc máy hút bụi bị nghẹt. Chị chủ nhà nói, kiếm hoài không ai sửa, toàn kêu mua cái mới. Huy gỡ ra, vệ sinh lại đường ống, thay bộ lọc. Chưa đến 30 phút, máy chạy vù vù. Chị trả thêm tiền, nói hiếm lắm mới có người chịu sửa mấy cái lặt vặt như vậy. Huy bắt đầu để ý, có rất nhiều người có máy hút bụi hỏng, nhưng không biết sửa ở đâu. Vậy là cậu đăng bài trên các hội nhóm Facebook, nhận sửa máy hút bụi tại nhà, 30 phút có mặt, không thay nếu chưa cần. 1 tuần, 3 khách. 2 tháng sau, có khách quen giới thiệu thêm. Giờ thì mỗi tháng Huy nhận hơn 40 đơn, thuê thêm một phụ, mở fanpage nhỏ. Cậu không có bằng đại học, không học giỏi, nhưng có thứ thị trường cần. Giải pháp thực tế, đúng lúc, đúng giá. Phân tích, kiến thức chỉ là nhiên liệu, hành động mới là động cơ. Bạn biết nhiều, chưa chắc bạn tạo ra được thứ gì có giá trị. Nhưng nếu bạn biết áp dụng đúng phần nhỏ trong thứ bạn biết, giải quyết đúng một vấn đề mà người khác đang đau đầu, bạn đã hơn 90% người chỉ biết mà không làm. Người sống bằng bằng cấp thì sẽ bị giới hạn bởi bằng cấp. Người sống bằng giá trị mình tạo ra thì giới hạn nằm ở trí tưởng tượng và hành động. Giá trị nằm ở đâu? Trong giải pháp cụ thể, không phải lý thuyết to tát. Một bài học đơn giản. Một bác sĩ biết trấn an bệnh nhân thì giữ chân khách tốt hơn người top đầu không biết nói chuyện. Một nhân viên sửa điện giỏi giao tiếp, có được niềm tin và lời giới thiệu tự nhiên. Một freelancer biết đúng thời điểm gợi ý upsell, tăng gấp đôi thu nhập mà không cần tăng giờ làm. Giá trị thực không nằm trên giấy, nó nằm trong cảm nhận của người được bạn giúp. Gợi ý hành động, biến điều bạn biết thành điều người khác cần. Chọn một kỹ năng bạn biết rõ, không cần đỉnh, chỉ cần đủ dùng để giúp người khác đỡ vất vả hơn. Tìm 3 vấn đề mà người xung quanh hay gặp liên quan đến kỹ năng đó. Ví dụ, bạn biết viết nội dung, người khác hay đau đầu vì viết giới thiệu sản phẩm quá chán. Thiết kế một giải pháp nhỏ và thử nghiệm. Có thể là bài viết mẫu, video hướng dẫn, gói dịch vụ mini. Không cần cầu kỳ, chỉ cần giúp được ai đó thật. Bài học. Kiến thức là vốn, nhưng giá trị mới là lợi nhuận. Chúng ta không được trả tiền vì chúng ta biết, chúng ta được trả tiền vì chúng ta giúp được ai và giúp tốt đến đâu. Giống như một cánh quạt không xoay thì không sinh gió, một bộ óc không hành động thì không sinh giá trị. Bạn có thể không giỏi hơn người khác, nhưng nếu bạn tạo ra giải pháp rõ ràng hơn, bạn vẫn là người được chọn. Có giá trị rồi, dám bước ra chưa? Đến đây, bạn đã có một kỹ năng biết cách biến nó thành giải pháp, biết cách tạo giá trị thực. Nhưng có một điều nữa đang níu chân rất nhiều người. Nỗi sợ rủi ro, sợ thất bại, sợ mất tiền,
Sợ không ai ủng hộ, sợ làm sai, sợ bị chê, sợ chưa đủ. Trong khi đó, những người khác không giỏi hơn bạn đã bắt đầu rồi. Họ không chờ hết sợ. Họ hành động dù vẫn sợ. Và đó chính là thứ tư duy tiếp theo mà bạn cần có. Không tránh rủi ro mà học cách định giá và kiểm soát nó. Tư duy 8. Người giàu không tránh rủi ro, họ định giá và kiểm soát nó. Người Việt mình có câu cẩn tắc vô ưu, tức là cẩn thận thì sẽ không lo. Và thế là chúng ta lớn lên với tinh thần phòng thủ, không liều, không dám thử, không làm khi chưa chắc thắng. Nhưng rồi bạn nhìn quanh, thấy một điều trớ trêu. Người dám thử thường đi trước, còn người chờ chắc vẫn đang đứng nhìn. Rủi ro không phải là kẻ thù, mà là giá vé để bước vào cuộc chơi. Giống như bạn đi tàu lượn siêu tốc, vé vào cổng là rủi ro. Bạn có thể hét, có thể chóng mặt, có thể rơi điện thoại. Nhưng đổi lại, bạn có một trải nghiệm, một bài học, một tầm nhìn mới. Trong tài chính hay khởi nghiệp cũng vậy. Không có trò chơi nào miễn phí mà phần thưởng lại xứng đáng. Người sợ rủi ro thì cứ đứng ngoài mà đoán. Người thành công thì bước vào nhưng không bước bừa. Họ bước có kế hoạch, họ bước có tính toán. Họ không né rủi ro, họ định giá và kiểm soát nó. Câu chuyện của chị Hà, test nhỏ học nhanh, mở rộng khôn. Chị Hà từng bán đồ nội thất online, bàn ghế, kệ sách, tủ nhỏ gọn. Chất lượng tốt, ảnh đẹp, nội dung chỉn chu, nhưng đơn lèo tèo. Nhiều người khuyên, chị nên mở showroom. Chị lắc đầu, thuê mặt bằng, thuê nhân viên, trưng bày hàng, đầu tư gần 200 triệu, lỡ không có khách thì sao? Thế là chị nghĩ khác, tôi không cần showroom, tôi chỉ cần test nhu cầu. Chị tìm một tiệm decor nhỏ ở Gò Vấp, đề xuất, cho tôi thuê một góc 10 mét vuông trong 7 ngày. Tôi đặt 5 món trưng bày, nếu bán được tôi chia phần trăm, không bán thì tôi thu về. Chủ tiệm đồng ý. Chị kết hợp livestream bán hàng trực tiếp từ chỗ trưng bày kèm ưu đãi. Kết quả, hơn 200 đơn trong 2 tuần. Từ đó, chị mới quyết định mở không gian cố định với rủi ro đã được đo, định và chứng minh. Phân tích, người thông minh không né rủi ro mà xử lý rủi ro. Giống như người chèo thuyền giỏi không cầu mong biển luôn yên. Họ học cách đọc sóng, tính hướng gió, chuẩn bị áo phao và biết khi nào nên neo lại. Người thành công cũng vậy. Họ hỏi, nếu thất bại, tôi mất bao nhiêu? Xác suất rủi ro là bao nhiêu phần trăm? Có cách nào giảm thiểu nó không? Có gì giúp tôi học được từ lần thử này? Rủi ro không đáng sợ. Cái đáng sợ là không biết mình đang đối mặt với gì. Thử nghĩ xem, bạn không dám đầu tư vì sợ mất tiền, thì bạn giữ tiền trong tài khoản và mỗi năm lạm phát âm thầm ăn mòn vài phần trăm. Bạn không dám thử ý tưởng kinh doanh nhỏ vì sợ fail và người khác làm trước thì bạn thành người đến sau. Bạn không dám quay video chia sẻ vì sợ bị chê, nhưng nếu làm rồi, bạn có thể xây thương hiệu và tăng thu nhập lâu dài. Tránh rủi ro không phải lúc nào cũng là an toàn. Nhiều khi, đó là một cách mất cơ hội trong im lặng. Gợi ý hành động, 3 bước định giá và kiểm soát rủi ro như người làm chủ. Bước 1. Lượng hóa rủi ro thay vì sợ mơ hồ. Mất bao nhiêu tiền nếu sai, mất bao nhiêu thời gian, có ảnh hưởng nghiêm trọng không? Bước 2. Tìm phương án giảm thiểu. Thử ở quy mô nhỏ trước, làm bản mẫu, dùng phản hồi thật. Hợp tác chia rủi ro với người khác. Bước 3. Gắn học phí vào bài học. Nếu lỗ 2 triệu nhưng đổi lại có kinh nghiệm để kiếm được 20 triệu sau đó thì đó là đầu tư, không phải mất mát. Bài học. Người đi xa không phải người không vấp ngã mà là người vấp có kiểm soát. Nếu bạn còn đang đắn đo một ý tưởng, nếu bạn chưa bắt đầu vì còn thấy chưa đủ chắc, thì hãy hỏi lại, tôi đang chờ điều gì? Tôi có thể thử ở quy mô nào nhỏ hơn? Nếu lỡ sai, tôi có học được gì? Hãy nhớ, rủi ro là phí vào cửa. Kinh nghiệm là món quà kèm theo, còn cơ hội chỉ dành cho người bước vào. Vượt rủi ro rồi, bạn bán gì để được trả giá cao? Bạn đã dám nghĩ khác, dám hành động, dám chấp nhận rủi ro có tính toán, nhưng đến lúc sản phẩm, dịch vụ hoặc năng lực của bạn tiếp cận được khách hàng, có một câu hỏi cực kỳ quan trọng. Khách hàng thật sự đang mua thứ gì? Không phải sản phẩm, không phải dịch vụ. Họ mua cảm xúc, họ mua giải pháp chạm đúng tim. Và đó chính là tư duy tiếp theo bạn cần nắm vững. Tư duy 9. Tiền không mua sản phẩm, tiền mua cảm xúc. Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao có những món giống hệt nhau mà lại có người bán được gấp 3 lần giá? Cùng một ly cà phê, có người bán 12.000, có người bán 45.000, khách vẫn đông. Cùng một cây son, có người bán online chẳng ai hỏi, có người bán mà hàng về bao nhiêu hết bấy nhiêu. Sự khác biệt nằm ở đâu? Không phải ở chất lượng, không hẳn ở thương hiệu, mà là cảm xúc. Khách hàng không mua thứ bạn bán, họ mua thứ họ cảm thấy.
Bạn nghĩ họ đang mua một đôi giày? Không, họ đang mua cảm giác tự tin khi bước đi. Bạn nghĩ họ đang mua một khóa học online? Không, họ đang mua hy vọng cải thiện thu nhập, phát triển bản thân, thay đổi cuộc đời. Bạn nghĩ họ đang mua một bữa ăn? Không, họ đang mua một chút niềm vui sau ngày làm việc mệt mỏi, hoặc một kỷ niệm nhẹ nhàng với người thân. Cảm xúc là thứ vô hình, nhưng lại có giá trị cụ thể, và khách hàng ra quyết định bằng cảm xúc trước, rồi mới dùng lý trí để biện minh sau. Câu chuyện của cô Lê, bánh xôi tặng kèm lời chúc. Cô Lê bán xôi sáng ở một con hẻm nhỏ Đà Nẵng. Xôi của cô không có gì quá đặc biệt, nếp dẻo, ruốc nhà làm, hành phi tự chiên, giống như hàng trăm xe xôi khác. Nhưng có một điều khiến khách nhớ mãi, mỗi gói xôi của cô đều có kèm một mẩu giấy nhỏ, viết tay. Chúc bạn một ngày nhẹ nhàng. Ăn sáng rồi mới được cào nhào nha. Bạn xứng đáng có một ngày tử tế. Có khách lần đầu ăn xong đã chụp ảnh mẩu giấy và đăng lên Facebook. Một bạn trẻ quay video TikTok hơn 5 triệu lượt xem. Khách kéo đến mua không chỉ vì xôi mà vì muốn được nhận một mẩu giấy nhỏ ấm lòng. Cô Lê không quảng cáo, không giảm giá, không chương trình khuyến mãi. Nhưng cô chạm vào cảm xúc thật và được lan tỏa thật. Phân tích, cảm xúc là thứ duy nhất không thể sao chép bằng giá. Trong thời đại cạnh tranh khốc liệt, sản phẩm rất dễ bị copy. Bạn bán áo thun, người khác bán y chang, rẻ hơn 10%. Bạn dạy tiếng Anh thì người khác cũng dạy, dùng cùng giáo trình. Bạn bán đồ decor thì ngoài kia hàng trăm shop giống bạn. Nhưng cảm xúc là thứ không ai copy được. Cách bạn kể câu chuyện, cách bạn chào khách, cách bạn khiến người ta mỉm cười. Chỉ bạn làm được nếu bạn thật lòng. Vậy cảm xúc đến từ đâu? Không cần đạo diễn, không cần kịch bản. Chỉ cần bạn đặt mình vào vị trí khách. Họ đang lo lắng điều gì? Họ mong muốn điều gì khi mua món này? Họ muốn cảm thấy ra sao khi cầm món hàng trong tay? Một bó hoa không chỉ cần đẹp, mà cần đúng dịp. Một đoạn video không chỉ cần chỉnh chu, mà cần gần gũi. Bạn không bán thứ mình thích, bạn bán thứ khiến người khác thấy tôi muốn cái này. Gợi ý hành động. 3 cách đơn giản để thêm cảm xúc vào sản phẩm. 1. Kể một câu chuyện thật gắn với sản phẩm. Thay vì chỉ mô tả 100% cotton, màu bi, free size, hãy viết thêm màu be nhẹ nhàng như những buổi sáng Hà Nội tháng 3. 2. Gửi kèm một điều bất ngờ nhỏ. Đó có thể là mẩu giấy viết tay, một lời chúc, một miếng kẹo nhỏ hay một sticker dễ thương. Giá trị không nằm ở món quà mà nằm ở sự để tâm. 3. Chạm đúng cảm xúc trong nội dung bán hàng. Thay vì nói khóa học giúp bạn nói tiếng Anh lưu loát, hãy thử. Bạn sẽ không còn sợ lúc nghe điện thoại từ khách nước ngoài. Cụ thể, gần gũi, gợi hình ảnh cảm xúc thật. Bài học, khách hàng nhớ cảm giác, không nhớ mã sản phẩm. Bạn có thể mất khách vì sản phẩm chưa đủ rẻ, nhưng bạn giữ khách bằng cảm xúc họ từng có với bạn. Bạn có thể không có cửa hàng to, không sao. Nhưng nếu ai đó nhớ tới bạn là người bán hàng mà cười ấm áp như nắng, thì bạn đã đi trước người khác một đoạn rất xa. Cảm xúc là sợi dây vô hình nối người mua và người bán. Hãy buộc nó bằng chân thành và giữ nó bằng sự tử tế. Vì giá trị cảm xúc sẽ luôn có giá, kể cả khi mọi thứ đang bị ép giá. Cảm xúc hay đến mấy, nếu không hành động, vẫn mãi chỉ là ý tưởng. Đến đây, bạn đã có sản phẩm, có hệ thống, có giá trị và biết cách tạo cảm xúc. Bạn đã sẵn sàng rồi đấy. Nhưng còn một điều cuối cùng. Thứ khiến tất cả mọi lời khuyên, kế hoạch, chiến lược trở nên vô nghĩa nếu bạn không làm, hành động. Có người chờ đủ kiến thức, đủ vốn, đủ hoàn hảo rồi mới dám bắt đầu. Nhưng người thành công thì khác. Họ làm trước, rồi hoàn thiện sau. Và đó chính là tư duy cuối cùng, cũng là bước khởi đầu của mọi sự thay đổi. Không chờ đủ mới làm, mà làm để rồi đủ dần. Tư duy 10. Đừng chờ đủ mới làm. Hành động là cánh cửa đầu tiên để giàu lên. Có một ảo tưởng mà rất nhiều người mang theo. Khi nào mình đủ sẵn sàng, mình sẽ bắt đầu. Đủ tiền, đủ kỹ năng, đủ thời gian, đủ kiến thức, đủ bản lĩnh. Rồi mới làm. Nghe có vẻ an toàn. Nhưng tiếc là cuộc đời không vận hành như phòng thi. Không ai phát đề trước, không ai cho bạn thời gian chuẩn bị đủ. Và cơ hội, nó không gửi thư báo lịch trước 3 ngày. Người hành động dù chưa sẵn sàng, thường đi xa hơn người chuẩn bị mãi mà không bắt đầu. Bạn từng biết ai đó ấp ủ mở quán cà phê 3 năm mà vẫn chưa mở. Trong khi một bạn sinh viên mở quầy cà phê takeaway 3 bánh xe trước cổng ký túc xá và kiếm lời thật. Bạn từng thấy ai đó học viết mãi chưa dám đăng bài vì chưa đủ hay. Trong khi một bạn khác viết sai chính tả Bbet vẫn viral vì chân thành. Bạn thấy đấy, người dám bắt đầu, dù còn ngô nghê, luôn đi trước người chờ ngày hoàn hảo.
Câu chuyện của anh Dũng, sửa điện thoại từ căn phòng trọ 10 mét vuông. Dũng là kỹ thuật viên sửa điện thoại tại một tiệm lớn ở Sài Gòn. Giỏi nghề, cẩn thận, được khách quý, nhưng lương thì mãi 9 triệu mỗi tháng. Bạn bè nhiều lần bảo, mày mở tiệm riêng đi. Dũng cười. Chưa có mặt bằng, chưa đủ tiền, chưa có thương hiệu. Thế rồi tiệm cắt giảm nhân sự. Dũng mất việc. Không còn gì để mất, anh dọn góc phòng trọ, lau sạch bộ dụng cụ cũ. Đăng một bài đơn giản lên Facebook. Dũng, kỹ thuật viên sửa điện thoại có 8 năm kinh nghiệm, nhận sửa chữa tại nhà, giá hợp lý, bảo hành tận nơi. Không logo, không bảng hiệu, không ảnh quảng cáo. Nhưng một người bạn share lại. Một khách cũ đọc được. Một người hàng xóm thử gọi. Vài ngày sau có đơn, rồi đều đặn hơn. Rồi giới thiệu thêm. 3 tháng sau, anh thuê được phòng lớn hơn để tiếp khách. Không cần biển hiệu lộng lẫy, chỉ cần hành động đầu tiên. Phân tích. Bạn không thể lái một chiếc xe đang đỗ. Muốn đi phải lăn bánh trước đã. Người chờ đủ mới bắt đầu thường là người mãi không bắt đầu. Vì đủ là khái niệm không có đích. Học bao nhiêu là đủ. Có bao nhiêu tiền mới gọi là đủ vốn. Chuẩn bị bao lâu mới gọi là sẵn sàng. Không ai bắt đầu trong trạng thái hoàn hảo. Người ta chỉ hoàn thiện khi đã bắt đầu. Hành động sớm là một loại đòn bẩy mà người thành công luôn tận dụng. Bạn không cần làm lớn, bạn chỉ cần bắt đầu nhỏ và lặp lại đủ lâu. Một bài viết đầu tiên có thể vụng về, nhưng là nền tảng cho bài viết thứ 10 hay hơn. Một video đầu tiên có thể ngượng nghịu, nhưng giúp bạn hiểu mình nói hay dở đâu. Một đơn hàng đầu tiên có thể lỗ nhẹ, nhưng đổi lại là kinh nghiệm vận hành thực chiến. Không có lần đầu thì không bao giờ có lần thứ hai. Gợi ý hành động, bắt đầu từ 3 điều chưa đủ quen thuộc. 1. Chưa đủ tiền. Hãy thử nhỏ, gom đơn, làm mẫu, hợp tác chia vốn. Nhiều thương hiệu lớn bắt đầu bằng 5 triệu và chiếc điện thoại cũ. 2. Chưa đủ giỏi. Hãy làm ở mức tốt nhất hiện tại. Còn hơn là đợi giỏi lý tưởng rồi mới dám đăng. Người ta mua sự chân thành nhiều hơn là sự cầu kỳ. 3. Chưa đủ tự tin. Càng làm càng rõ càng tự tin. Đừng đợi hết sợ mới làm, hãy làm để hết sợ. Bài học, thành công không đến với người chuẩn bị giỏi nhất, mà đến với người hành động sớm nhất. Người giàu không có siêu năng lực, họ chỉ có thói quen hành động khi người khác còn đang do dự. Họ sai, nhưng sửa sớm. Họ vấp, nhưng đứng dậy nhanh. Họ bắt đầu khi người khác còn đang chỉnh sửa slide trình bày ý tưởng. Họ hiểu rằng hành động là cánh cửa thật sự đầu tiên dẫn tới sự thay đổi. Không có chìa khóa nào thần kỳ hơn một bước chân đầu tiên dù còn run. Tất cả bắt đầu từ một cú chạm tư duy và một bước chân đầu tiên. Bạn thân mến, vậy là bạn và tôi đã cùng đi qua 10 tư duy nền tảng, những mảnh ghép mà trường học không dạy, nhưng người thành công nào cũng ngầm sử dụng. Từ việc ngừng hỏi mình giỏi gì mà hỏi thị trường cần gì. Từ việc làm một mình tới mượn lực. Từ bận rộn vô thức sang làm việc hiệu quả có chiến lược. Tới cách vận hành dòng tiền, dùng đòn bẩy, xây hệ thống, tạo ra giá trị, đối mặt với rủi ro, chạm vào cảm xúc khách hàng. Và sau cùng là điều quan trọng nhất, dám bắt đầu, ngay cả khi chưa sẵn sàng. Nếu có một điều bạn cần nhớ sau 60 phút này, thì đó là giàu không phải đích đến. Giàu là hệ quả của một chuỗi tư duy đúng, được hành động đều đặn. Bạn không cần thông minh nhất, không cần xuất phát cao nhất. Bạn chỉ cần đủ dũng cảm để nghĩ khác và đi trước một bước. Nếu video này đã giúp bạn thấy sáng rõ hơn điều gì đó, đừng ngại để lại một bình luận chia sẻ. Hoặc bấm thích để tôi biết bạn vẫn đang đồng hành cùng dự án nhỏ này. Và nếu bạn muốn tiếp tục bẻ khóa những lối mòn trong tư duy tài chính, hãy nhấn đăng ký kênh Bẻ Khóa Tư Duy. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau ở nhiều chặng đường thú vị phía trước. Xin cảm ơn bạn đã dành thời gian và chúc bạn giàu theo cách của riêng mình.